khi mà mình hiểu được 3 bản mục tiêu tài chính đấy thì có thể làm điên cuồng luôn, một ngày tận 20 tiếng đồng hồ, ngủ 4 tiếng được không chết. Chào mừng bạn đến với series video Cà phê Tài chính. Trong cái hoạt động đầu tư ấy, này nó chia ra làm hai nội dung. Một là đầu tư, hai là đầu cơ. Đầu tư thì cái đặc điểm nó là thời gian thì lâu, thời gian là dài. Đặc điểm là thời gian dài. Cái đặc điểm thứ hai là gì? Là tạo ra thu nhập thụ động. Gọi là lúc đấy mình không cần phải làm gì cả, nó vẫn ra tiền. Ví dụ cho thuê tài sản, mình có một cái xe mình cho hãng nó thuê, thì là thuê mỗi một tháng là 15-20 triệu gì đấy, thì mình có phải làm gì đâu. Bảo hiểm, mua bảo hiểm và có xe, hàng tháng là nó sẽ tạo ra mỗi cái xe đấy tạo ra 15-16 triệu. Mình có cái nhà là mình sẽ cho thuê để tạo ra dòng tiền thu nhập thụ động, đấy vân vân. Đấy thì cái này nó là đặc điểm như vậy. Tại sao chúng ta phải hướng đến tài sản, đầu tư? Đấy, đầu tư để tích sản đấy, tài sản đấy. Thì tại sao hướng này? Bởi vì là những cái dòng tiền này nó là thu nhập thụ động. Thì lúc đấy chúng ta sẽ không cần phải tác động gì cả. Đấy, và chúng ta mới tự do được, chúng ta mới tự do tài chính, tự do thời gian được. Còn lại cái anh đầu cơ này thì nó là hầu hết những cái này là tạo dòng tiền. Cái này thì không tự động được, mà cái này phải làm. Đấy, cái này là phải làm. Dòng tiền có thể ví dụ kinh doanh một cái cửa hàng này, quán ăn này, một cái quán cà phê này, mình phải quản lý, mình phải vận hành, mình phải marketing, mình phải quản lý nhân sự, mình phải quản lý tài chính, mình phải đi tìm kiếm khách hàng, mình phải làm các thể loại quảng cáo để cho người ta biết đến chỗ đấy. Thì cái này phải làm. Cho nên là cái khác biệt giữa cái thằng đầu cơ và thằng đầu tư ấy, nó rất lớn. Nó là một thằng phải làm và một thằng không phải làm. Được chưa? Đấy, cho nên là chúng ta phải tập trung vào tài sản để đến một lúc nào đấy là chúng ta cái thời lượng để dành cho phải làm ấy, nó rất là ít. Cái này nó rất là ít. Đấy, còn lại cái này là chủ đạo. Nào cả nhà hiểu được cái điều này chưa? Đấy, thì cái đầu cơ là nó giải quyết được tạo ra dòng tiền. Đấy, và dòng tiền thì phải làm. Nó khác biệt như vậy đấy. Được chưa nào? Để chúng ta hiểu được tại sao nó lại như vậy. Thế vậy là chúng ta sẽ phải kết hợp cả hai cái thằng này. Đến bây giờ tôi vẫn hoạt động đầu cơ, vẫn có những hoạt động đầu tư. Đầu tư ở trong cổ phiếu, đầu tư ở trong bất động sản, đầu tư ở vàng miếng. Nó là một cái dài, thời gian dài. Và nhờ có cái dài này nó tạo ra thu nhập thụ động. Còn lại cái ngắn hạn, những cái hoạt động ngắn hạn là tôi vẫn có những hoạt động tạo ra dòng tiền đều đặn hàng tuần, hàng tháng. Được chưa? Thì cái tỷ lệ của cái này nó sẽ là 20-80. Đây là giá trị nhá. 20-80. Hoặc là những ông nào mà mới thì có thể là lúc bắt đầu là hầu như mọi người là cái này bằng con số 0. Cái tài sản gần như lúc bắt đầu chúng ta bằng con số 0. Và cái này nó là 100%. 100% công lực là tạo ra dòng tiền. Thông qua đi làm công ăn lương, đi làm tất cả các công việc. Và lúc đấy bắt đầu mới dịch thằng này sang thằng này, để từ thằng không này nó tăng dần lên. Đấy, nếu như bạn quan tâm, nếu như bạn đang đầu tư, bạn đang tìm hiểu, bạn đang nghiên cứu thì cuốn dưới video này để lại thông tin. Tôi có thiết kế một cái chương trình đào tạo 4 ngày miễn phí cho anh chị em nhà đầu tư mới và những nhà đầu tư đang đầu tư mà chưa có hiệu quả. Thì đây là một cái chương trình mà tôi rất là tâm đắc, đúc rút tất cả những cái kiến thức, những cái trải nghiệm của tôi 17 năm qua trên thị trường đầu tư. Và ở đây thì đây là một cái chương trình được tài trợ cho nên bạn không phải đóng phí. Anh chị chỉ cần cuốn dưới video, đăng ký để lại thông tin và chúng ta sẽ làm việc ngay lập tức. Hầu hết tất cả mọi người khi bắt đầu là tài sản bằng không. Chỉ có một số người là sau khi kiến tạo là được ba mẹ hỗ trợ cho cái điểm khởi tạo ban đầu. Đấy, ví dụ như là ngày xưa tất cả anh em mình đều là xuất thân từ nông nghiệp mà ra, từ bố mẹ từ nông thôn mà ra. Cho nên bố mẹ mình cho mình ăn học đã rất là tuyệt vời rồi. Nhưng mà bây giờ mình có điều kiện mình đi làm, mình có công ăn việc làm thì mình phải có thêm một cái bước này nữa. Đó là gì? Là chúng ta phải có 3 cái bản mục tiêu tài chính. Bản 1, mục tiêu tài chính 1 là giúp cho chúng ta tự do tài chính, là cái bản này là bản số 1. Cái bản số 2 là bản là gì? Phụng dưỡng cha mẹ. Đấy, mục tiêu tài chính số 2 là phụng dưỡng cha mẹ. Mà cái bản đấy sẽ kích hoạt kể từ khi bố mẹ nghỉ hưu, là chúng ta phải kích hoạt cái bản đấy, là chăm sóc y tế rồi chăm lo đời sống tinh thần vật chất cho bố mẹ. Cái thứ ba đó là bản cho tương lai, bản mục tiêu tài chính cho con em của mình. Nếu ở đây anh chị em chưa có con thì phải kích hoạt ngay cái bản này. Và cái bản mục tiêu, cái bản kế hoạch số 3 này là nó sẽ dùng đến khi con của bạn 18 tuổi trở đi. Cho nên là khi mà tôi giác ngộ ra được 3 cái việc này thì tôi bắt đầu, cái bức tranh tài chính của tôi bắt đầu chuyển dịch rất mạnh mẽ. Lúc đấy động lực kiếm tiền, động lực làm giàu cực kỳ mạnh luôn. Nếu như mình không có cái bức tranh này thì chúng ta sống nó cứ vật vờ. Lúc nào buồn ngủ, lúc nào cũng thấy mỏi, lúc nào cũng mệt, lúc nào ốm, lúc nào đau, lúc nào hắt hơi sổ mũi. Nó tóm lại nó rất là vô vàn lý do. Nhưng mà kể từ khi tôi giác ngộ ra 3 bản bức tranh đấy, bức tranh 1 tôi chưa xong là tôi phải làm cho bằng xong thì thôi. Và bức tranh số 2 là từ lúc tôi giác ngộ ra, lúc đấy là ba mẹ tôi mới ngoài 50, có nghĩa là tôi còn khoảng chục năm để tôi chuẩn bị cho cái bản kế hoạch cho ba mẹ.
Và lúc đấy là đứa con của tôi nó đã được mấy tuổi rồi. Đấy, và đứa thứ hai là bắt đầu được 2 tuổi rồi. Thế vậy là đứa thứ hai là 18 năm thì nó còn 16 năm. Đứa lớn ở lúc đấy là nó khoảng 6 tuổi, còn tôi còn 12 năm. Thế vậy là từ lúc đấy là tôi phải hoạt động tích lũy. Có nghĩa là lúc đấy là lúc 2010 ấy, là tôi giác ngộ ra ba cái bức tranh này. Thì lúc đấy là gì? Đứa thứ hai nhà tôi là lúc đấy nó mới được 2 tuổi, còn đứa lớn là lúc đấy là 8 tuổi rồi. Thế vậy là mỗi một đứa nó sẽ có một cái mục tiêu khác nhau. Tối thiểu mỗi một đứa mình phải dành ra cho nó khoảng tầm 4-5 tỷ đồng tùy nhu cầu từng nhà. Đấy, nhưng mà lúc đấy là tại cái thời điểm đấy tôi mới giác ngộ ra được cái việc là tôi cần phải làm để tạo dựng vốn cho mỗi đứa là khoảng 4 tỷ. Đấy, thế vậy là cái 4 tỷ đấy nó sẽ được giải ngân khi nó 18 tuổi. Thế là đứa lớn nhà tôi 18 tuổi phát thì nó có tiền để nó mua đất này, nó có tiền để nó đầu tư này, nó có tiền nó khởi nghiệp này, nó có tiền nó du học này, nó có tiền nó mua xe này. Anh em thấy ok chưa? Cho nên là nếu như bạn bảo rằng là cho con bạn kiến thức thôi, xin lỗi chưa đủ. Kiến thức giống như kiểu là cần câu ấy, nó bí tiền nó vẫn mang đi cắm bình thường. Bảo là cho tiền không à? Cho tiền không, nó ăn hết thì lấy gì nó ăn. Cho nên cho cá thì nó ăn hết, mà cho cần thì nó mang đi cắm. Cho nên chúng ta phải cho cả kiến thức lẫn cả vốn liếng. Cái bây giờ nó khác ngày xưa rồi anh em ạ. Đấy, cho nên là tạo ra một cái bước đà như vậy để cho con mình nó tăng tốc. Thế vậy là khi mà mình hiểu được 3 bản mục tiêu tài chính đấy thì có thể làm điên cuồng luôn, một ngày tận 20 tiếng đồng hồ, ngủ 4 tiếng được không chết. Và rất nhiều năm nay rồi tôi ngủ chỉ có 4 tiếng rưỡi một ngày thôi.